Hello anh em, thì video hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em cách giải quyết cái vấn đề máy tính bị đơ nhé. Thì máy tính bị đơ thì có nhiều nguyên nhân lắm. Thì đầu tiên là do phần cứng này, thứ hai là do phần mềm này, thứ ba là do yếu tố bên ngoài. Thì phần cứng ý, thì có thể là máy tính bị quá nhiệt. Khi mà quá nhiệt ý, thì nó sẽ bị giật cục từng khoảnh khắc ấy, tức là nó chỉ giật một tí thôi, xong nó lại trở lại bình thường này, xong lại giật một tí như thế đấy. Thì tại vì đại khái là nó bị quá nhiệt thì nó sẽ bị giảm xung CPU và GPU ấy. Đấy, thứ hai là có thể là nó sẽ tắt máy hoàn toàn luôn để bảo vệ phần cứng. Trường hợp thứ hai là CPU bị quá tải 100%, tức là khi mà CPU chạy 100% rồi thì tức là nó đã chạy cái đấy quá nặng rồi và không thể chạy thêm các cái lệnh thực thi tiếp theo ấy, cho đến trừ khi là chạy cái lệnh trước đó nó hoàn thành rồi. Thì trong nhiều trường hợp thì nó sẽ bị đơ một lúc, sau đó thì nó bắt đầu trở lại bình thường. Tiếp theo là cái lỗi full disk. Full disk này thì thường gặp ở HDD, nhưng mà đôi khi SSD cũng bị, tức là SD SATA mà đời đầu ấy, thì khi mà anh em vừa ghi dữ liệu này, vừa đọc dữ liệu này, hay là làm cái gì đấy mà quá nhiều về ghi dữ và đọc dữ liệu ấy, thì SSD này nó sẽ 100%. Lúc đấy thì anh em thao tác các cái chức năng khác nó sẽ bị lag. Đấy. Thì anh em dùng HDD thì hay bị cái này. Một cái yếu tố khác khiến máy tính bị đơ là do ổ cứng bị lỗi. Khi mà ổ cứng bị lỗi thì nó sẽ khiến máy tính bị đơ và treo thường xuyên luôn. Anh em có cài lại Win thì nó cũng không hết được ấy. Thì cái này nó cũng hơi khó phát hiện. Thì khi mà anh em cài cái phần mềm check ổ cứng ấy, thì nó sẽ may ra phát hiện được. Còn nếu mà dùng bình thường thì khó phát hiện lắm. Một lỗi khác thì là bị tràn RAM. Tức là anh em dùng những cái phần mềm mà như kiểu render video hay là sử dụng các cái phần mềm AI ấy, thì thỉnh thoảng khi mà tràn RAM ấy, thì cái phần mềm đấy nó bị đơ. Nó đơ xong nhiều trường hợp thì nó sẽ giải phóng cái phần RAM trước đó để nó chạy tiếp. Nhưng mà trường hợp thứ hai thì nó sẽ crash luôn cái phần mềm đấy và nó sẽ ghi là not responding ấy. Đại khái là không phản hồi ấy. Đấy. Đôi khi trong nhiều trường hợp thì cái card màn hình của anh em khi mà nó chạy một thời gian dài ấy, thì nó cũng có thể bị lỗi. Nó bị như kiểu là nó bị xuống cấp ấy, hay là nó bị đại khái là bóng bán dẫn của nó bị già hóa, xuống cấp các thứ, thì đôi khi cái điện áp của nó sẽ khiến máy tính bị đơ, như kiểu là màn hình đen ấy. Nhiều khi anh em bị đen màn hình xong rồi vẫn có âm thanh nhá, âm thanh vẫn còn, nhưng mà màn hình đen này xong rồi nó bị crash game ấy chẳng hạn, đấy thì nó vẫn là một kiểu đơ của nó. Một cái lỗi phần cứng cuối cùng thì cái lỗi này do người dùng thôi. Thì nhiều khi anh em cắm cái phần cứng nó hơi lỏng lẻo ấy, thì đôi khi là nó sẽ bị chập chờn. Khi mà chập chờn thì nó sẽ bị như kiểu là máy tính bị mất ổn định ấy. Mục thứ hai là máy tính bị đơ do phần mềm. Thì nhiều khi khi mà anh em chạy nhiều ứng dụng quá ấy, hoặc là ứng dụng mà chạy ngầm nhiều quá ấy, thì máy tính nó sẽ mất nhiều thời gian để xử lý cái đấy. Thì đôi khi anh em khi mà thao tác nhiều thứ cùng một lúc thì sẽ bị đơ một lúc xong nó lại hết ấy, nó lại chạy tiếp. Thì đấy là một nguyên nhân này. Thứ hai là do xung đột phần mềm. Thì xung đột phần mềm này thì cũng hiếm gặp lắm. Ví dụ nhá, khi mà anh em muốn thay một cái card đồ họa mới, khi mà anh em gỡ ra xong anh em cắm trực tiếp cái card đồ họa mới vào mà anh em không dùng DDU ấy, thì nó sẽ bị lỗi cái xung đột hai cái driver với nhau. Đấy. Thì đấy là một trường hợp. Một nguyên nhân khác hơi mang tính chủ quan là do máy tính anh em có thể bị nhiễm virus hoặc phần mềm độc hại ấy. Thì anh em có thể là anh em cài một số các cái phần mềm crack ấy. Nhưng mà cái crack này thì nói thật là mình không biết được là nó chứa những cái gì. Đôi khi những cái phần mềm null hay là phần mềm mà repack lại ấy, tức là nhiều khi là crack đấy là sạch chẳng hạn nhá, nhưng mà đôi khi mà về tay một số người khác thì họ lại thêm một số các cái đoạn code khác vào để khai thác dữ liệu chẳng hạn. Thì nhiều khi nó sẽ chạy như kiểu là đào coin này, hay là nó gửi dữ liệu về cái máy chủ của cái hacker ấy. Đấy thì nó cũng là một cái yếu tố gây lag máy, đơ máy. Trong nhiều trường hợp ấy, thì khi mà anh em dùng một thời gian ấy, thì có nhiều yếu tố gây lỗi hệ điều hành ấy. Thì khi mà hệ điều hành bị lỗi thì gây ra nhiều vấn đề lắm, có thể bao gồm cả đơ. Một cuối cùng của đơ do phần mềm thì có thể là cái ứng dụng hoặc là game anh em chạy quá nặng. Thì ví dụ như là khi mà anh em chạy những cái game AAA, hay là anh em sử dụng cái phần mềm như kiểu là DaVinci Resolve hay là Adobe Premiere, khi mà render video quá nặng chẳng hạn,
thì nhiều khi máy tính của mình mà không đủ mạnh ấy, thì nó sẽ bị quá tải đấy một thời gian, xong chạy chậm và đơ một lúc. Mà đơ này thì đơ kiểu là nó chạy quá nặng thôi chứ không phải là đơ kiểu lỗi. Sang đến mục thứ ba thì có thể nhiều trường hợp là đơ do yếu tố bên ngoài. Thì ví dụ như là cái nguồn điện của anh em không ổn định ấy, thì nó trồi sụt liên tục ấy, thì máy tính nó sẽ bị đơ ấy, bởi vì là không đủ điện cấp cho phần cứng. Đấy, thì trường hợp này thì nhiều khi là máy tính nó sẽ bị đơ, hoặc là nó khởi động lại, hoặc là nó bị tắt đột ngột. Một yếu tố mà nó cũng hiếm khi gặp thôi, tức là cái trường hợp mà anh em mà chạy game nặng hay là sử dụng phần mềm nặng mà quá lâu ấy, trong một thời gian quá dài ấy, thì máy tính có thể bị đơ một lúc, kiểu như là nó chạy vất vả quá ấy, nó nóng hay là nó gì đấy thì nó sẽ đơ một lúc, thì nó xong rồi đơ một lúc thì nó sẽ hết đấy. Thì cách đầu tiên là anh em nên đợi một lúc cho nó hết đơ. Tức là trường hợp này thì khi mà máy tính báo là not responding ấy, tức là nó không phản hồi ấy, thì nó sẽ đơ một lúc thôi, đơ một lúc thì sẽ hết. Căn bản là nó xử lý nặng quá thì nó sẽ đơ thời điểm đấy, thì anh em cứ chờ một lúc để cho nó hết đơ. Cách thứ hai ấy, thì nếu mà anh em thấy nó đơ lâu quá ấy, thì anh em có thể đóng cái chương trình không phản hồi bằng Task Manager nhé. Tức là nó báo not responding rồi ấy, không phản hồi rồi, mà anh em chờ lâu quá, anh em có thể sử dụng cái Task Manager để đại khái là queue tiến trình ấy, end start cái tiến trình đấy luôn. Thì nói chung là nó sẽ giải quyết hoàn toàn cái vấn đề bị đơ trong thời điểm đấy. Nhưng mà sau đấy nếu anh em chạy tiếp cái phần mềm đấy, nó vẫn có thể bị đơ trong trường hợp tiếp theo. Đấy, sau khi anh em mà restart xong ấy, thì anh em nên dùng cái FSC, tức là cái System File Checker ấy, của Windows có sẵn để anh em quét các cái tệp tin bị hỏng ấy, tệp tin hệ thống bị hỏng ấy, thì để nó sửa chữa cái lỗi đấy. Trong trường hợp mà anh em mà quét không được ấy, thì anh em có thể dùng cái lệnh DIM, lệnh DISM ấy, để sửa nó không phải sửa cái để chạy tiếp cái SFC đấy. Cái cách thứ 5 ấy, thì cái trường hợp này cũng hiếm gặp thôi. Tức là khi mà anh em dùng một cái phần mềm quá cũ, hoặc là một cái driver cả đồ họa cũ ấy, mà chơi một tựa game mới thì thỉnh thoảng nó sẽ bị đơ chẳng hạn, tại vì nó không support cái game mới rồi. Thì khi mà anh em cập nhật cái driver mới lên thì nó sẽ support game mới, thì nó sẽ hết bị đơ. Đấy, nhiều trường hợp nó sẽ như thế, nhưng mà nó cũng hiếm gặp thôi. Trường hợp mà anh em cảm thấy là chắc chắn Windows của mình nó không có vấn đề gì thì có thể sẽ là lỗi phần cứng. Thì nếu mà ví dụ anh em bị lỗi RAM chẳng hạn, thì anh em có thể sử dụng cái Windows Memory Diagnostic của trên Windows ấy, để anh em kiểm tra lỗi RAM này. Còn cái lỗi ổ cứng thì anh em chỉ có thể sử dụng cái CHKD SK của Windows để kiểm tra và sửa lỗi ổ cứng này. Đối với card đồ họa thì anh em có Mac hay 3D Max để kiểm tra xem nó bị lỗi gì không. Trong trường hợp mà anh em phát hiện máy tính của mình bị nhiễm virus ấy, thì cái này thực ra thì anh em có thể sử dụng phần mềm để quét virus xem nó có virus thật không ấy. Thì khi mà anh em mà quét được virus, hoặc là anh em xem Windows Defender ấy, Defender nó có báo virus hay gì không. Mà thỉnh thoảng đôi khi anh em cài crack mà anh em tắt cái Windows Defender ấy, thì nó sẽ không phát hiện ra đâu nhá. Tại vì là anh em đã tắt cái Windows Defender rồi, nên là nó sẽ không phát hiện ra khi mà tại vì là các cái virus với cả phần mềm độc hại bây giờ rất tinh vi. Tức là nó sẽ nằm vùng trên máy tính của anh em thôi, tức là nó sẽ chỉ chạy khi cần thiết thôi, anh em không thể phát hiện ra được. Đấy. Nhiều khi là nó sẽ, ngày xưa thì nó hay đào coi, nhưng bây giờ nó chỉ gửi dữ liệu để đánh cắp dữ liệu thôi, chủ yếu là thế, xong rồi nó cứ nằm vùng đấy thôi. Cách này anh em nên làm ấy, nó là must try nên làm đấy. Thì anh em nên tối ưu hóa cái Windows của mình ấy. Ví dụ anh em mà tắt được các cái ứng dụng chạy ngầm đi này, anh em tối ưu hóa cái Survive chạy ngầm này, anh em tắt những cái hiệu ứng không cần thiết này, thì Windows anh em nó sẽ mượt mà hơn nhiều, và nó sẽ giảm các cái hiện tượng bị đơ đi rất là nhiều. Thì trong nhiều trường hợp anh em mà sử dụng phần cứng cũ này, anh em gỡ ra xong anh em lắp phần cứng mới vào ấy, thì nhiều khi cái driver nó không tương thích mà, nên là nó sẽ bị lỗi, kiểu hai cái driver trên một máy thì nó bị lỗi là không tương thích chẳng hạn. Ví dụ như là card đồ họa nhá, mình thấy nhiều anh em bị gặp cái trường hợp này. Tức là anh em nâng cấp card đồ họa chẳng hạn, xong anh em tháo card đồ họa cũ và anh em cắm card mới luôn, lúc đấy nó sẽ bị xung đột đấy. Trong những cái trường hợp mà anh em cảm thấy là nó bị xung đột một cái gì đấy mà anh không thể phát hiện ra được, hay là một cái lỗi phần mềm mà anh em cảm thấy là mình không thể dọn sạch 100% được cái lỗi này ấy,
thì anh em cũng nên cài lại hệ điều hành của mình, thì nó sẽ đảm bảo là khắc phục 100% nếu mà lỗi ở phần mềm nhé. Còn trong trường hợp mà anh em cài lại hệ điều hành mà nó vẫn bị lỗi thì anh em có thể xác định là nó là lỗi phần cứng chẳng hạn đấy. Trong trường hợp mà nếu anh em xác định là máy tính của mình nó đang bị quá nóng ấy, thì anh em nên tra lại keo tản nhiệt cho CPU và GPU, thì lúc này nó sẽ giảm cái hiện tượng là throttle stop, tức là nó bị giảm cái hiện tượng bị tụt xung ấy. Đấy, thì anh em nên thực hiện cái này nếu mà anh em phát hiện ra, dùng phần mềm thứ ba phát hiện ra. Cuối cùng thì anh em nên nâng cấp cái phần cứng máy tính của mình nếu mà cảm thấy máy tính của mình nó quá yếu ấy. Thì nhiều anh em dùng máy tính 5-7 năm chẳng hạn thì phần cứng nó lỗi thời rồi, thì anh em cũng nên xác định là xem mình nó bị lỗi thời cái gì ấy, thì anh em phải nâng cấp. Ví dụ anh em thiếu RAM chẳng hạn thì anh em nâng cấp RAM này, hay là ổ cứng nó bị chậm ấy, hay là nó bị kiểu lỗi ấy, thì anh em nâng cấp cái ổ cứng lên, hay là CPU nó bị yếu quá chẳng hạn, nó có 2 nhân thôi chẳng hạn, thì anh em cân nhắc nâng CPU lên chẳng hạn. Hoặc là khi mà anh em chơi game nhiều, anh em thấy bị lag, thì anh em bị lag hay bị đơ ấy, thì anh em nâng cấp cái VGA lên đấy. Rồi, video đến hôm nay đến đây thôi. Nếu mà anh em thấy video này hay và hữu ích thì anh em cho mình một like và đăng ký kênh nhé. Cảm ơn anh em, bye bye.